Hy sinh vì đại nhất, cái nữ dương cũng nương bờ, thôi thì cũng đợi cũng chờ, đúng ngày đúng giờ mới đặng cái khai cơ. Bởi vì sao câu tiễn cũng ầu ơ, nếu không có nàng ấy thì làm sao cứu được Nam Bang đại triều. Tây Thi nhan sắc mỹ miều, cho nên Ngô chúa mới yêu nàng Tây Thi. Cho nên ngọn lửa hồng thì Cô Tô sụp đổ tan tành vì ai. Thôi thì phạm lại cũng đóng vai, người yêu thuở trước ngày nay đâu tường. Thôi thì đại đức phi thường, trước nàng Tây Thi trở lại, nhưng nàng không về Việt Nam. Thôi thì cũng mượn nơi nào Cố Tô Đài, nàng cũng bước vào lửa hồng mà thiêu thân. A Di Đà Phật, cũng là người nhân nghĩa phải không? Phá tan tành đất của Ngô Bang, cho nên nàng cũng phải trả vai cho chàng. Vì người yêu lắm là nàng, Tây Thi sai đắm, ai tàn của Ngô Bang. Thôi thì Cô Tô Đài sụp đổ tiêu tan, thì Tây Thi phải cũng phải đền ban cho người. Thổi thôi cũng nở nụ cười, có nàng bao tỷ tiếng cười ở đâu. Bao tỷ thời cũng tốn cũng thâu, bởi Việt quốc đời nước chim thành cũng có. Nàng bao tỷ cũng đà chịu khó, một tiếng cười ngứa ngứa nghiêng nghiêng, đổi kia thời đất Việt ai yên, cho Việt quốc còn đẩy nô nữ. Bởi nơi thế cũng có nàng Lưu Kim Đính, cũng phò thời cao vương bảo vẫn còn lưu. Nữ kiệt thời cũng lắm lời su, bốn cửa trấn định nơi đây cũng đất lành. Thôi thì cũng có lòng thành, khi xưa đời Tống cũng có phàn lệ quê. Đạo nào là nghĩa phu thế, đạo nào phò tiết đinh sang hỡi chàng. Nam Bang nay có cô nàng, hy sinh vì đại cuộc, mà hồng nhan cũng phải thời, chèo bơi tại thế con trời. Hy sinh vì nước mới trở về Việt Nam, đời Tống sang đời Minh trở lại, Việt Minh triều là thời đại của Chúa đây. Thôi thì tưởng nhớ Phật thầy, chắc ông này đấy trở về làm dương. Thôi thì ai mến ai thương, Phật đường Ấn Độ bỏ ngai vàng ra đi. 19 tuổi thôi thì bỏ hết, chốn cung đài ê ớt đủ nàng tiên. Cung nào đấm đấm thuyền quyên, Du Gia Đà La đó cũng phước điền Di Liêu. Di Đề Hy cũng đó có bà gì, cùng mẹ mẫu Ma Gia là hoàng hậu, cùng Tịnh Phạn là vua cha yêu dấu. Nên mượn thời tiếng hát ca sang, rồi hát đây khúc nhạc Ấn Độ Nam Đàn. Thôi thì trở lại Minh Hoàng cũng lên ngôi, ngày xưa ông bỏ cái ngôi. Thôi thì về nước Việt Nam chúa tôi sẽ xưng dày, ông này chắc đặng đủ đầy, chắc Phật thầy cũng tái kiếp, ông này mới là dương. Thôi thì ai mến ai thương, Ấn xưa trở lại Nam Phương đất lành. Năm non bãi núi đành rành, Nam Thành có chúa đành rành Minh Dương. Đời này là mối đạo kỳ hương, Bủ Sơn ký nhận là Minh Dương mới hiện thân vàng. Còn đây là tôi một cô nàng, mượn đò tôi đóng vững vàng kỳ tam. Nơi này cũng chẳng có lòng tham, khói hương nghi ngút con mang ơn cửu trùng. Thế gian nói kim ngân khùng, con đây hát dạo mà chung cùng kỳ ba. Thôi thì con nguyện mẹ cha kỳ tam minh chúa về ngôi đại triều. Con đây thương biết bao nhiêu, Minh Dương nhỏ lệ khóc than đầm đìa. Phật Dương cũng đặng đó kìa, kỳ tam cũng nguyện cái mà trao chia. Phá chìa ai giữ đấy kìa, kỳ tam cũng gặp phá chìa chung quy. Phá đà cầm đặng vậy thì, tay cầm chiếc khóa mở kìa chìa kia. Mở rồi cũng được nát nia, thầy dìa mấy bận vậy kìa hổng hay. Thôi thì cũng hát đó này, một bàn tiệc nước ở đây đêm này. 25 tháng chạp về đây, đúng ngày sắp Ấn mới khai cơ chúa hoàng. Đời nào Cô Tô điêu tàn,
Tây thì nàng hỡi bây giờ ở đâu? Hay nàng cũng đà làm dâu, mà làm dâu chăm họ đắng cay dại dầu. Đêm đêm cũng nguyện cũng cầu, cầu xin Ngô Chúa hiệp chầu là minh quân. Thôi thì nơi chốn lâm rừng, nơi đây anh Vũ Sơn đừng bỏ nha. Nơi đây cũng là kỳ ba, hiệp cùng minh chúa mới hiện thân là hiện rồng. Thôi thì cũng nguyện tháp đồng, quê hương cao lãnh, ai về mượn giai. Thôi thì tôi nói cậu hai, cậu ba, cậu bốn, cậu tư hảo hòa, ai về cũng nhớ đấy mà. Lời ca tiếng nhạc điệu đà cô nương, thôi thì cũng kiếp hương hương, phấn hương tô điểm tình thương mô đà. Thôi thôi tôi nói xa xa, cậu nào cũng đặng là con cha ngọc hoàng, cậu ai cũng được khải đàn, cậu nào cũng đặng giang danh bửu tòa. Ông hai, ông ba, ông tư đưa đò, ông năm chưa đến bây giờ là sao? Thôi thì ngũ đế xin trao, lời vàng minh chúa có đây mấy ông nào? Ông nào cũng được là kiệt hào, giang danh tứ đại thiên dương con trời. Ở đây là nhất nhất y lời, chờ ngài thánh đức Phật trời mới giao ban. Minh hoàng chấn chỉnh sửa sang, đạo này giáo chủ Tây An bửu tòa. Nơi đây con hát là đưa đò, mượn vai con đóng hát hò cho vui. Thôi thì con cũng phanh phui, nói qua tất cả đại triều Nguyễn xưa. Đất nào Ấn Độ năm xưa, người xưa đáo lại, láng thưa đất đồng. Giống này bảo vệ non sông, đại triều bất diệt Nguyễn Trần người ơi. Lê Trào Nguyễn Chúa tuyệt vời, Nam Bang cũng có nơi đời ghi niêu. Đinh Lê Trào Nguyễn ai bì, Lê Triều Nguyễn Chúa sánh thì chung quy. Thôi thì cũng đúng nhiệm kỳ, cờ đào áo giải ai dám sánh bì Tây Sơn. Thôi thì quỳ trước bệ đơn, có cao hoàng đế Gia Long ai tường. Năm nào cũng được cái tình thương, bởi chăng một kiếp làm quân dương hiện thân vàng. Bởi chăng minh đế, minh hoàng, minh quân cũng đặng thuyền thoảng lái đưa. Ai về hổng mến, hổng ưa, năm xưa có chúa, năm nay có chiều, thì là cũng mến, cũng yêu, mỗi người mỗi nhiệm vụ. Thôi thì đừng có mà nói chi cái lỗi về, mình đây chưa rõ đạo đề, phân chia giai cấp chưa về làm sao. Ông nào cũng đặng đế cao, bởi chăng Phật định trời cha phân rồi. Mỗi ông, mỗi vị, mỗi ngôi, bốn vua, chín chúa, Nguyễn Trào, Nam Bang. Thôi thì trên khói hương nhang, đêm nay dứt điển mà nguyện trời ban. Cái năm dần, cuối niên sắp ấn phong thần, cuối năm cũng nguyện nơi này không có hồ thì đầm hay ao sen. Thì trong đây cũng lắm rối ren, cho nên mới mượn cái quán đây bên đường. Sáu dung cũng đặng phi thường, con trời xuống thế làm hề cho qua. Thôi thì nói xa xa, ngày xưa cũng là một kiếp hồng nhan tuyệt vời, hy sinh vì quốc vậy thời. Công chúa cũng đặng ai thời an tư, mượn vai cũng đóng người cười. Sao không được thế cái mà tôn vinh, mặc cho thế sự ai khinh. Hồn thiên đáo lại mượn giai, nơi thiên đình sắp qua cũng có trạng trình. Ông này cũng có hữu hình Bửu Sơn, ai quỳ chầu trước bệ đơn. Bửu Sơn ký nhận, sấm truyền còn ghi. Lời đây, con nguyện vậy thì duy trì mẹ độ đúng kỳ khai cơ. Con đây cũng có hồn thơ, cầu xin hoàng mẫu khai cơ điển hồng. Con đây cũng nói giống Lạc Hồng, Lạc Long cha đó, huyết rồng của mẹ tiên. Thôi thì mẹ mẫu hãy an nhiên, cho con được tạo phước điền kỳ ba. Dung hòa điển hát xa xa, nói qua nói lại mẹ cha cái giống dòng. Con đây con hát điển hồng, từ tâm con nguyện nơi lòng con ra. Lời nào lời ngọc lời qua, con đây hát dạo kỳ ba phong thần. Mẹ ơi con nguyện đời tần, cao tầng cố tổ đất nào cao mên. Hồn thiên cũng đắc lâu niên, Phật trùm ẩn dạng độ người cao mên sát hồn. Còn đây cũng quyết con tôm, Phật thầy cũng đặng nơi đây đại triều. Người xưa tự đức tiêu diêu,
cuối đời ai biết, bảo đại tiêu ngôi vàng, minh hoàng chấn chỉnh sửa sang, nhịp nhàng lèo lái, minh hoàng hiện thân. Nam mô có nguyện nghĩa nhân, phò trì thánh chúa phò trì minh quân. Nơi đây con hát lâm rừng, anh vũ sơn núi cát, con chưa mừng chưa vui, con hát từ đầu tới đuôi, soạn qua tuồng lớp cho vui đêm này. Con đây cũng tưởng nhớ Phật thầy, người xưa trở lại nơi này là minh quân. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô Vũ Sơn Kiện Phật, Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô con nguyện cầu xin Ngọc Hoàng Thượng Đế Thiên Minh Thiên Đình chứng nhận con hiền kỳ tam. Nam mô Diêu Trì Hoàng Mẫu Đại Nam, cầu xin mẹ chấn chỉnh sửa sang cái địa đàng. Mẹ ơi con hát nhịp nhàng, con cầu minh hoàng là đế hiện thân. Đài mây điện ngọc cát lân, con đây cũng nguyện trước sân sân đình. Nơi đây con nguyện địa linh Việt Nam tứ trấn, nơi này tứ linh Long Lân Quy Phụng, thiên đình kỳ tam sắc ấn rõ ràng tại đây. Nơi này triều ca chung xây, chung tay để góp, chung vai để gánh gồng. Nơi đây con hát điện hồng, duy trì Phật mẫu, màn này cũng ban cho con hát dạo Nam Đàn, kim ngân nhiễm thị rõ ràng kỳ bao. Hát gần gọi lại hát xa, con xin cha mẹ cùng nhau xuống trần, cho con hát dạo phong thần, chọn người nhân nghĩa phò trì thánh minh. Nam mô A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, Nam mô Đại Sư Trí Bồ Tát, Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát, Pháp Đại Chứng Minh. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.